Giờ thì chúng ta sẽ gặp gỡ anh Đinh Đình Cường với ca khúc Từ Lúc Em Đi. Xin mời cả nhà một tràng pháo tay cho là ca sĩ cả của chúng ta, Đinh Đình Cường. Đinh mới, thành viên mới nhất, xin chào cả nhà. Nhớ em lạnh lùng can các bao.